Hello, xin chào anh chị và các bạn. Tôi là Tony Triệu. Hiện tại tôi đang là CEO và co-founder của công ty cổ phần Ecomstone Việt Nam, là một trong những đơn vị cung cấp các giải pháp hỗ trợ các doanh nghiệp bán hàng trên Amazon và xa hơn là thương mại điện tử quốc tế. Tôi đã có cái cơ duyên biết đến Payoneer cách đây năm 2014 khi mà tôi đang làm tìm hiểu về những cái mô hình kinh doanh online MMO. Thì tôi kinh doanh về YouTube, bắt đầu kinh doanh về áo thun. Đó thì lúc đó thì tôi đang muốn tìm một cái giải pháp nào đó để nhận được thanh toán tiền quốc tế về banh của Việt Nam, và rất là may mắn khi mà tôi đã tìm được và biết được đến Payoneer có thể là làm được cái điều để giúp cho tôi dễ dàng trong cái vấn đề nhận thanh toán như vậy. Và tôi vẫn đang sử dụng PO từ thời điểm đó đến thời điểm hiện tại trong cái công việc kinh doanh của mình. Thì hiện tại thì trải qua rất nhiều các cái hình thức kinh doanh trên thị trường quốc tế, thì tôi đang tập trung sâu vào mảng kinh doanh e-commerce, kinh doanh Amazon FBA và kinh doanh e-commerce trên thị trường quốc tế. Để mà kinh doanh thành công ở trong cái lĩnh vực này thì chúng ta sẽ có rất là nhiều các cách khác nhau. Mỗi người sẽ đúc kết cho mình được một cái cách thức, một chiến lược, một cái nền tảng, một cái giá trị riêng. Nhưng đối với chúng tôi thì đứng trên góc độ cá nhân cũng như công ty chúng tôi thì để mà chúng ta có thể đạt được những cái thành công nhất định trong cái ngành của mình thì chúng tôi luôn luôn là tập trung vào cái việc là tối ưu hóa các cái trải nghiệm của khách hàng, tập trung vào build các cái thương hiệu của mình, làm sao mà để cho cái thương hiệu và cái brand của mình nó có tính chất long term, nó có cái tính chất là dài hạn nhất có thể. Điều đó đã giúp chúng tôi ngày một càng cải tiến hơn cái quy trình của mình trong cái vấn đề là bán hàng và phục vụ khách hàng. Và một điều nữa là chúng ta luôn luôn phải tuân thủ những cái luật chơi của tất cả các cái nền tảng, các cái platform chúng ta tham gia vào. Thậm chí là anh chị bán hàng trên Amazon thì chúng ta cũng cần phải tập trung vào trải nghiệm khách hàng, tập trung vào những cái policy của cái sân chơi của Amazon để chúng ta không bị đóng tài khoản, để chúng ta không bị cấm tước quyền bán. Đó, hay là chúng ta kinh doanh, chúng ta sử dụng Facebook để chúng ta chạy quảng cáo thì chúng ta cũng cần phải tuân thủ những cái policy chính sách nhất định. Đó thì kinh doanh thì chúng ta nên hướng về một cái gì đó nó dài hạn hơn, và đặc biệt nữa là chúng ta hãy tập trung vào đội nhóm để mà chúng ta có thể make money nó nhanh và nó dễ. Thì cái đó thì nó là những cái thứ mà đôi khi chúng ta phải sử dụng những cái tip trick nhất định. Nhưng để mà xây dựng được một doanh nghiệp trên online một cách long term và bền vững thì chúng ta cần phải tập trung vào một cái chiều sâu hơn nữa. Đó chính là chúng ta cần phải biết những cái cách tìm được cho mình những cái người phù hợp, tìm cho mình xây dựng cho mình những cái teamwork làm sao mà nó thực chiến và nó rất là khao khát, cũng như là có một cái tầm nhìn cũng như là những cái niềm đam mê chung để chúng ta kết hợp lại với nhau. Chúng ta sẽ tạo ra những cái giá trị bởi những cái việc là sản phẩm của chúng ta được cải thiện tốt nhất, tập trung vào trải nghiệm khách hàng để đưa ra những cái sản phẩm tốt nhất cho khách hàng, đưa ra những cái giá trị tốt nhất cho cái đối tác. Đó, đấy là về vấn đề về hiện tại chúng tôi đang kinh doanh như thế. Về thành công thì tôi định nghĩa rằng là chúng tôi kinh doanh để đạt được cái mục đích, đó là chúng tôi có thể khẳng định được cái challenge hơn cái bản thân của mình, thử thách hơn để chúng ta có thể là khám phá ra cái điểm mạnh hơn của bản thân. Ngoài ra kinh doanh sẽ giúp cho chúng tôi hỗ trợ được cho gia đình mình tốt hơn, hỗ trợ được cho những người anh em trong team, rồi những cái anh em trong họ hàng gia đình, những người bạn bè của mình. Và xa hơn nữa là chúng tôi muốn đóng góp nhiều hơn cho xã hội, tạo ra công ăn việc làm, hỗ trợ cho các nhà sản xuất có thể xuất khẩu được hàng hóa để giúp cho công việc kinh doanh của họ ấy ngày càng trở nên tốt đẹp hơn. Và để mà chúng ta có thể là kinh doanh được dễ dàng thành công và đi xa hơn nữa thì tôi tin là chúng ta nên tìm cho mình được những cái người thầy, những cái mô hình kinh doanh đã được kiểm chứng là thành công, để chúng ta có thể là rút ngắn cái quá trình thành công của mình lại. Chúng ta thường biết rằng là những người thành công hoặc là những cái mô hình kinh doanh thành công đã được kiểm chứng, thì cái việc của chúng ta là hãy chịu khó nghiên cứu, học tập, học hỏi để mà giao lưu vào những cái cộng đồng, để mà học được những cái người thầy, những người anh chị đã đi trước để giúp cho chúng ta ứng dụng nó vào cái công việc kinh doanh của chúng ta được nhanh chóng và được hiệu quả hơn. Về cái tình hình cơ hội ngày nay thì như anh chị có thể biết được là Covid hiện tại đang là một cái mối đe dọa trên toàn cầu, và có rất là nhiều những cái doanh nghiệp đang bị
phá sản mỗi hàng tháng rất là nhiều. Do đó thì cái nhu cầu về cái việc là kinh doanh online đang được tăng cao hơn bao giờ hết. Còn cái việc là mua sắm, nhu cầu mua sắm, nhu cầu sử dụng internet ngày càng nhiều. Đó thì đấy là một cái trong cái rủi ro nguy cơ thì chúng ta cũng có nhiều cơ hội. Do đó là nếu như anh chị đang kinh doanh thì chúng ta nên tập trung phát triển tốt hơn nữa. Còn những anh chị mà chưa kinh doanh online thì chúng ta hãy nắm bắt cái xu hướng như thế này, dựa vào cái trend nó đang lên, đó là nhu cầu về thương mại điện tử đang tăng, mua bán online đang tăng, thì chúng ta hãy nhanh chóng xây dựng cho mình một cái đội nhóm, xây dựng cho mình một cái công việc kinh doanh online để nó giúp giảm thiểu những cái vấn đề về cái dòng tiền, về hạn chế thu nhập. Đó thì kinh doanh online và e-commerce, cross border đấy, nó đang là một cái xu hướng của tương lai, thì chúng ta nên tập trung để chúng ta nhanh chóng nhất có những cái vị thế của mình ở trên thị trường. Đấy thì từ đó thì chúng ta sẽ tập trung vào chúng ta phát triển được nó ngày càng một là mạnh mẽ hơn trong tương lai. Về thử thách thì như anh chị đã biết thì là về kinh doanh thì không có gì bao giờ gọi là dễ cả, đúng không ạ? Chúng ta nghe có rất là nhiều chia sẻ những thành công, nhưng mà để thành công như thế thì họ đã trải qua rất là nhiều những cái lần thử sai đó. Và chúng ta phải chấp nhận một điều là kinh doanh nó sẽ gặp vấn đề, kinh doanh là sẽ gặp những cái sự chúng ta cần phải vượt qua. Do đó thì chúng ta hãy lấy những cái thử thách đó, chúng ta làm cái bàn đạp để chúng ta mạnh mẽ hơn. Đấy, chúng ta khi mà cứ thử thách đến thì sẽ có rất là nhiều người bỏ cuộc, thì khi mà chúng ta tiếp tục kiên trì thì phần thưởng sẽ dành lại cho những cái người cuối cùng đi đến đích. Đó, và cái hay nữa là khi mà vào một lĩnh vực mới thì chúng ta luôn liên tục phải nghiên cứu, đúng không ạ? Chúng ta liên tục phải phát triển, liên tục phải thử sai, và do đó chúng ta sẽ được tôi luyện bản thân mình nó mạnh mẽ hơn đội nhóm của chúng ta. Qua nhiều lần thử như thế chúng ta tìm ra phép đúng. Đó, do đó là chúng ta không nên ngại cái vấn đề là những cái thử thách hay những cái challenge trên cái đường đi. Chúng ta hãy tìm cách đối diện với nó càng sớm càng tốt, để mà cho đội nhóm của chúng ta ngày càng tinh nhuệ hơn. Đấy, cái sự thành công nó phải được trả giá bởi rất nhiều nỗ lực, mồ hôi, công sức, nhưng nó sẽ xứng đáng với những ai theo đuổi đến cùng, với những cái đội nhóm nào hướng đến tạo ra giá trị nhiều hơn, hay là nghĩ đến long term nhiều hơn, build brand, build thương hiệu của mình nhiều hơn, thì và tập trung vào trải nghiệm khách hàng, khai thác khách hàng một cách triệt để. Đấy, chứ chúng ta ngày nay nhiều người kinh doanh thì họ thường làm ăn rất là ngắn hạn này, rồi đôi khi dùng những cái tip trick thủ thuật thì họ có thể kiếm được tiền trong ngắn hạn, nhưng mà đội nhóm của họ lại lên xong xuống, nó rất là mất ổn định. Nhưng khi mà chúng ta có một triết lý riêng của mình với đội nhóm của mình, đấy, như chúng tôi giữ cái quan điểm đó chính là kinh doanh là phải tuân thủ đạo đức pháp luật, tuân thủ luật chơi của tất cả những nền tảng tôi tham gia. Đấy, và tôi tập trung vào trải nghiệm khách hàng, chúng tôi tập trung vào điểm mạnh của mình và liên tục phát triển cái business của mình dựa trên cái điểm mạnh, giá trị cốt lõi của đội nhóm. Đâu là cái mà mình có thể làm mạnh nhất, chứ không phải là nhìn ở ngoài kia họ cứ thấy cái nọ hay, cái kia hay rồi chúng ta lại nhảy qua chỗ đó, thì chúng ta bị sao nhãng rất là nhiều. Do đó là có lời khuyên của tôi là chúng là kinh doanh đã có công thức, và việc của chúng ta là đi tìm ra công thức và con đường đó để chúng ta áp dụng một cách kiên trì triệt để biến những cái điều thành công đó vào kết quả của doanh nghiệp của mình. Và chúc cho những cái anh em kinh doanh online có thể phát triển được cái business của mình, vượt qua cái sự khó khăn trong cái thời điểm Covid hiện tại, và ngày càng đưa được những cái sản phẩm tốt đến tay khách hàng, phát triển cái business của mình một cách bền vững hơn. Ok, xin chào và hẹn gặp lại.